Xin chào mọi người, nay mình lên video vui cái máy vi chạm này. Ở đây mình dùng cái main Molangi, dùng hai chip E526 83V4. Chip này là 16 x 32 luồng. Main mình dùng main cũ và chip với cả RAM mình dùng đồ cũ nhé. Toàn bộ đồ mua hết trên Shopee. Đây RAM, hai thanh RAM, mỗi thanh 32GB là 64GB. Main là main mới. Đây là có SSD 256GB. Nguồn này là nguồn pin là 700W, nhưng mà công suất thực khoảng 650W thôi. Nguồn này là mình mua là 700.000. Trước mình dùng cái tản nhiệt khí, mình quạt dùng nóng hết phòng nên mình độ cái tản nhiệt nước này. Ở đây mình dùng cái dùng cái tản nhiệt của sò nóng lạnh ấy. Cái tản này là dài 160, gọi là 16 cm đấy. Dùng cái dài này thì mới vừa được hai con chip. Hai kia là hai thanh sắt nên mình cắt ra để ghim nó ra. Dùng cái tản nhiệt khí nó, nếu mà dùng bình thường thì không sao, nhưng mà ở đây mình chạy giả lập mà nóng hết phòng nên là phải độ cái này để cho mát trong phòng đỡ bị nóng. Chạy chip nó nóng đó. Chạy giả lập thì nó không ăn cái card CPU mấy, chủ yếu cái chip với RAM, dùng chip RAM nhiều. Đây, ở đây mình chạy 20 cái giả lập này. Cái tản nhiệt màu xanh kia là mình định độ cho cái card màn hình, nhưng mà thấy nó không nóng lắm nên để chờ đấy. Nếu mà dùng nóng thì mình sẽ độ nó vào cái card màn hình. Ở đây mình sử dụng một cái bơm ở cái bể thủy sinh, bơm 5V. Đấy, mình sẽ đẩy nước vào và nước ra. Đó, đơn giản chỉ có nước vào nước ra cái ống tản nhiệt thôi mà. Nhưng mà mọi người phải đấu, sử dụng ống cẩn thận. Đây mình dùng cái ống Tio, cái loại mà dày cho bình bơm hơi ấy. Loại mỏng mỏng mình sợ lúc nó nóng.
Đây mình chạy 20 con giả lập này, cấu hình này mình chạy được tầm đến 30-40 cái giả lập blue stack. Đây là cái đường nước tuần hoàn, đây là cái bể, cái bình này, nước này là không nhớ là 30 hay là 50 lít. Một cái bình này chạy cho 20 cái giả lập, là cái độ nóng của nó là nước ấm tầm khoảng 40-50 độ đấy, chạy một ngày. Nếu mà chạy 35-40 cái giả lập thì sử dụng hai cái bình này chạy song song, có nghĩa là tầm khoảng 2 đến 3 tiếng là mình đổi qua cho nhau, nghĩa để nó một cái chạy xong một cái làm mát, cứ thế tuần hoàn. Bởi vì chạy lên cái tầm 35-40 cái giả lập thì nó rất nóng,